Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 27 tháng 5 của FBNC với những tin tức nổi bật sau. Chưa một ngày nào Trung Quốc ngừng những động thái thị uy thế lực trên các mặt trận. Hết làm Biển Đông dậy sóng, át chủ bài sẽ giúp Trung Quốc thâu tóm Đài Loan đã tiến hành tập trận ở eo biển Đài Loan. Trước sự đe dọa ngày càng gia tăng của Trung Quốc, lãnh đạo cơ quan ngoại giao Mỹ vẫn tuyên bố cam kết Mỹ-Đài Loan sẽ vững như thạch. Trong lúc đó, Mỹ dùng trí tuệ nhân tạo hiện đại hóa quá trình huấn luyện không quân sẵn sàng tác chiến. Ở một diễn biến khác, dẫu thiệt hại nặng nề sau 11 ngày đổ lửa ở Gaza, Hamas vẫn khẳng định sẽ không nhận một xu viện trợ nào từ nước ngoài. Những thông tin đáng chú ý khác, cựu cố vấn xác nhận có nghe Thủ tướng Anh nói hãy để thi thể chất thành đống. Làm việc quá sức với mức lương thấp, nhân viên y tế Ấn Độ đình công. Hoa Kỳ đưa cảnh báo mức đỏ khi núi lửa phun trào ở Alaska. Những diễn biến mới nhất trên toàn cầu ngày 27 tháng 5 sẽ được cập nhật ngay sau đây. Quốc gia thường xuyên siêng năng gây ra những đợt sóng cuộn trào giúp cho Biển Đông không quá hiu quạnh, có thể gọi tên Trung Quốc. Nếu hôm qua FBNC đã đưa tin về một lữ đoàn không quân hải quân thuộc Bộ Tư lệnh Chiến khu phía Nam của quân đội Trung Quốc đã tiến hành các cuộc tập trận nã pháo, rocket và ném bom vào mục tiêu trên Biển Đông, thì cũng cùng thời gian trên, thông tin vừa mới ghi nhận được từ Newsweek cho biết một lữ đoàn giải phóng nhân dân BLA đóng quân ở Đông Nam Trung Quốc đã tiến hành một ngày diễn tập bắn đạn thật và đổ bộ rất quy mô. Điều đáng chú ý là sư đoàn tham gia tập trận thuộc tập đoàn quân 73 của BOA. Đây là lực lượng chủ chốt của Trung Quốc trong kế hoạch tấn công Đài Loan. Mặc dù đài truyền hình nhà nước Trung Quốc CCTV không cập nhật cụ thể thời gian và địa điểm, nhưng theo các thông tin lan truyền trên mạng xã hội Trung Quốc, cuộc diễn tập tác chiến được tổ chức ngoài khơi huyện Đông Sơn ở eo biển Đài Loan vào ngày 15 tháng 5 vừa qua. Đoạn phim được công bố trực tuyến cho thấy một số phương tiện chiến đấu đổ bộ kiểu 05 được điều khiển xuống biển trong cuộc tập trận, mang theo cả tên lửa chống tăng. Các hoạt động huấn luyện được cho là đã kéo dài trong suốt 8 giờ và có sự tham gia của một số tân binh. Trong buổi huấn luyện, các tài xế được yêu cầu di chuyển qua chướng ngại vật, làm bằng phao trước khi các phương tiện tấn công đến đích và xếp hàng để bắn vào các mục tiêu cách đó gần 2 km. Theo Newsweek, Tập đoàn quân 73 của quân đội Trung Quốc bao gồm 2 sư đoàn bộ binh cơ giới, một lữ đoàn thiết giáp, lữ đoàn phòng không, trung đoàn tên lửa, trung đoàn pháo binh và trung đoàn công binh. Theo các nhà phân tích quân sự, đội hình này vẫn đang ở trạng thái sẵn sàng chiến đấu, ưu tiên cho vị trí của nó đối diện với hòn đảo Đài Loan, mà chính quyền Trung Quốc tuyên bố là một phần lãnh thổ của họ. Các hoạt động huấn luyện của quân đội, đặc biệt là các cuộc tập trận đổ bộ thường xuyên trên bãi biển, đã khiến cho giới quan sát kết luận rằng lực lượng này sẽ dẫn đầu một nỗ lực xâm lược trong trường hợp xảy ra chiến sự ở eo biển Đài Loan. Trong lúc đó, người đứng đầu cơ quan ngoại giao Hoa Kỳ tại Đài Loan, ông Grant Christensen, trên thực tế giống như đại sứ Hoa Kỳ tại Đài Loan, đã vừa đưa ra tuyên bố nhấn mạnh rằng Mỹ vẫn cam kết với an ninh của hòn đảo và muốn duy trì mối quan hệ đối tác chặt chẽ bất chấp đối mặt với sự phản đối từ Bắc Kinh. Ông Grant Christensen cho biết Washington vẫn coi cam kết giúp hòn đảo tự vệ là chìa khóa cho mối quan hệ của họ. Ông Christensen đã nói rằng nghĩa vụ của Mỹ là hỗ trợ Đài Loan duy trì khả năng tự vệ đầy đủ trước những sự tấn công bằng cách cung cấp vũ khí cho hòn đảo. Đây là yếu tố nền tảng của đạo luật quan hệ Đài Loan. Đài Loan và Hoa Kỳ không có quan hệ chính thức kể từ khi Washington chuyển công nhận ngoại giao cho Bắc Kinh vào năm 1979. Bắc Kinh vốn coi Đài Loan là một phần bất khả xâm phạm của Trung Quốc và đã nhiều lần phản đối việc cung cấp vũ khí của Mỹ cho hòn đảo, chưa bao giờ từ bỏ việc sử dụng vũ lực để thống nhất nó với đại lục. Các mối quan hệ dưới thời Washington và Đài Bắc đã trở nên gần gũi hơn trong những năm gần đây, đặc biệt là trong nhiệm kỳ Tổng thống Donald Trump. Điều này chứng kiến sự cạnh tranh với Trung Quốc đại lục ngày càng gia tăng. Christensen cho biết kể từ khi ông lên nắm quyền vào năm 2018, Mỹ đã phê duyệt hơn 16,9 tỷ đô la hợp đồng bán vũ khí cho Đài Loan, từ máy bay chiến đấu F-16 và xe tăng M1 đến máy bay không người lái, tên lửa và hệ thống phòng thủ bờ biển Harpoon. Vị đại sứ Mỹ cho biết ông tin tưởng mối quan hệ đối tác chặt chẽ giữa Hoa Kỳ và Đài Loan sẽ tiếp tục phát triển dưới thời chính quyền ông Biden. Được biết, ông Grant Christensen sẽ rời Đài Bắc vào mùa hè này sau khi kết thúc nhiệm kỳ 3 năm ở hòn đảo. Để đủ sức mạnh đứng ra làm người bảo vệ những khu vực khác, quân đội Mỹ vẫn không ngơi nghỉ triển khai các dự án cải cách nâng cấp. Mới đây, trang tin Navy Times tiết lộ Hải quân Mỹ đang đại tu chương trình huấn luyện bay chính lần đầu tiên sau hơn 50 năm. Nói dễ đơn giản hơn là hiện đại hóa giáo trình huấn luyện bay cơ bản. Điều đáng chú ý được tiết lộ là thay vì kịch bản huấn luyện truyền thống, cuộc đại tu mới sẽ tích hợp cả thực tế ảo, trí tuệ nhân tạo và sinh trắc học tiên tiến. Ngoài ra, đề án này cũng mong muốn giải quyết tình trạng thiếu phi công, đặc biệt là phi công chiến đấu. Những nhà tuyển dụng quân sự đã tìm cách để đưa các phi công sinh viên vượt qua quá trình đào tạo nhanh hơn, đồng thời như đã nói, tận dụng tối đa công nghệ tiên tiến trên thị trường, bao gồm các thiết bị thực tế ảo.
Mục tiêu là tạo ra những phi công trẻ có năng lực hơn và đưa họ vào đội bay nhanh hơn và hiệu quả hơn. Được biết, cái tên cho đề án nâng cấp lực lượng hải quân Mỹ cũng rất thú vị, đó là Project Avenger. Gợi nhớ đến cựu tổng thống George Herbert Quakers, người đã lái chiếc Grumman TBN Avenger, một máy bay ném ngư lôi trong Thế chiến thứ hai. Ở một diễn biến khác, dù thiệt hại nặng nề sau trận chiến với quân đội Israel kéo dài 11 ngày, khiến cho hàng nghìn ngôi nhà của người Palestine bị phá hủy trong lãnh thổ này, nhưng lãnh đạo của Hamas ở dải Gaza, ông Yahya Sinwar, hôm thứ Tư ngày 26 tháng 5 cho biết ông sẽ từ chối viện trợ quốc tế. Tuy nhiên, ông để ngỏ cánh cửa cho các dự án xây dựng từ các quốc gia khác. Bình luận của Sinwar được đưa ra sau khi Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken tới Ramallah, trụ sở của chính quyền quốc gia Palestine PNA ở bờ biển Tây, để cam kết hỗ trợ của Mỹ đối với người Palestine sau chiến tranh. Ông Blinken cho biết Mỹ sẽ tìm cách viện trợ 75 triệu đô la hỗ trợ phát triển và kinh tế, bao gồm 5,5 triệu đô la hỗ trợ thiên tai ngay lập tức cho Gaza và khoảng 32 triệu đô la cho cơ quan cứu trợ và công trình của Liên Hợp Quốc cho người tị nạn Palestine ở Cận Đông UNRWA. Tuy nhiên, ông Blinken lưu ý số tiền dành cho Gaza không được mang lại lợi ích cho Hamas, tổ chức mà Mỹ cho là tổ chức khủng bố. Chính điều này đã khiến cho lãnh đạo Hamas, ông Sinwar, cáo buộc đây là một âm mưu nhằm nới rộng rạn nứt giữa Hamas và Fatah, đảng của Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas cai trị ở bờ Tây. Sputnik News dẫn lời ông Sinwar đã khẳng định rằng sẽ không lấy một xu nào dành cho các nỗ lực tái thiết và nhân đạo, cũng như chưa bao giờ họ lấy một xu nào trong quá khứ. Tuy nhiên, Sinwar đã không từ chối mọi sự giúp đỡ từ các quốc gia khác. Ông lưu ý rằng sẽ hoan nghênh bất kỳ nỗ lực quốc tế nhằm xây dựng lại dải Gaza. Vào ngày 21 tháng 5, các nhà chức trách ở Gaza đánh giá rằng 11 ngày không kích của lực lượng phòng vệ Israel, IDF, đã phá hủy ít nhất là 2.000 đơn vị nhà ở và làm hư hỏng 15 căn nhà khác. Ông Sinwar nói thêm rằng Gaza có đủ nguồn tài chính, một phần lớn là từ Iran và một phần khác đến từ các nhà tài trợ Ả Rập và Hồi giáo, cũng như những người tự do trên thế giới. Vào tháng 1, Qatar đã cam kết viện trợ 360 triệu đô la cho Gaza vào năm 2021, tăng các khoản thanh toán mà nước này đã gửi tới các vùng lãnh thổ nghèo khó kể từ năm 2018. Các khoản thanh toán này giúp trang trải chi phí điện, lương cho công nhân viên chức và tiền lương hàng tháng cho hàng chục gia đình người Palestine. Lãnh tụ tối cao Iran Ayatollah Ali Khamenei cũng kêu gọi các quốc gia Hồi giáo vào thứ Sáu tuần trước hỗ trợ người dân Palestine thông qua quân đội hoặc hỗ trợ tài chính trong nỗ lực xây dựng lại cơ sở hạ tầng Gaza. Bất chấp mối quan hệ giữa Mỹ và Nga đang không mấy hòa thuận, Bộ trưởng Bộ Công nghiệp và Thương mại Nga Denis Manturov cho biết hôm thứ Tư ngày 26 tháng 5 rằng Moscow ủng hộ việc đăng cai một nhà máy sản xuất xe điện Tesla, một hãng xe điện có trụ sở ở Mỹ, miễn là hoạt động này tạo ra lợi nhuận trong nước. Giám đốc điều hành Tesla Elon Musk nói rằng nhà sản xuất ô tô điện có trụ sở tại Mỹ đã gần thiết lập sự hiện diện tại Nga, quốc gia có thị trường xe điện nhỏ nhưng đang phát triển nhanh chóng. Ông Musk cho biết thêm ngoài Nga, Tesla cũng đang muốn thành lập cửa hàng ở Kazakhstan và các khu vực lân cận. Tesla có nhà máy ở bang California và Nevada của Mỹ, cũng như ở Trung Quốc và đang xây dựng hệ thống siêu nhà máy điện ở Đức và Texas. Nguồn tin từ CNN hôm 26 tháng 5 cho biết, vào tháng 6 tới đây, Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ có cuộc gặp cá nhân đầu tiên với nữ hoàng Anh Elizabeth II đệ nhị. Nhà Trắng và cung điện Buckingham đang chuẩn bị cuộc gặp giữa Tổng thống Biden và nữ hoàng Anh trước khi ông tiến tới một cuộc họp với NATO vào ngày 14 tháng 6. Báo cáo đã nêu rõ dẫn lời một quan chức Nhà Trắng giấu tên. Đây sẽ là chuyến đi đầu tiên của Biden bên ngoài nước Mỹ kể từ khi nhậm chức. Theo kế hoạch dự kiến trước đó, Tổng thống Mỹ sẽ đến Anh để dự hội nghị thượng đỉnh G7 vào ngày 11 tháng 6, sau đó sẽ đến Brussels, Bỉ để họp thượng đỉnh NATO và họp Liên minh châu Âu và cuối cùng đến Geneva, Thụy Sĩ để gặp Tổng thống Nga Vladimir Putin. Được biết, cựu Tổng thống Donald Trump là Tổng thống Mỹ gần đây nhất mà nữ hoàng Elizabeth II đã gặp vào tháng 7 năm 2018. Ông Trump và cựu đệ nhất phu nhân Melania Trump đã ngồi uống trà với nữ hoàng tại lâu đài Windsor và nữ hoàng đã tiếp họ trong một chuyến thăm cấp nhà nước chính thức hơn tại cung điện Buckingham vào năm sau. Cựu cố vấn của Thủ tướng Anh Boris Johnson Dominic Cummings xác nhận hôm thứ Tư rằng ông đã nghe Thủ tướng nói hãy để các thi thể chất thành đống cao khi thảo luận về việc liệu ông có nên khóa chặt nước Anh một lần nữa để ngăn chặn dịch bệnh lây lan vào cuối năm ngoái hay không. Theo đó, khi ông Cummings được hỏi rằng có nghe Thủ tướng Johnson nói câu tuyên bố nhạy cảm kia hay không, thì ông Cummings trả lời là có. Được biết, sự vụ này đã đẩy Thủ tướng Johnson vào làn sóng chỉ trích, mặc dù ông đã phủ nhận các cáo buộc về phát ngôn của mình từ trước đến nay. Khi Ấn Độ chống lại làn sóng coronavirus chết người thứ hai của mình, các nhân viên y tế và nhân viên chăm sóc của nước này đã phản đối về sự thờ ơ của chính phủ. Tại các bang miền Nam Andhra Pradesh,
và Telangana, hàng nghìn bác sĩ cấp cơ sở đã đe dọa đình công vô thời hạn từ hôm thứ Tư ngày 25 tháng 5 sau khi các cuộc đàm phán với nhà chức trách thất bại. Họ nói rằng nếu các yêu cầu không được xem xét trước ngày 28 tháng 5, đình công sẽ bắt đầu. Tương tự, thành viên mạng lưới các nhà hoạt động y tế xã hội ở Ấn Độ có tên là ASA đã đình công trên khắp đất nước để yêu cầu trả lương và cơ sở vật chất tốt hơn. Hơn 1 triệu nhân viên ASA trên khắp đất nước đã ở tuyến đầu của cuộc chiến chống lại COVID-19 kể từ khi đại dịch bùng phát. Đáng chú ý, chính quyền các bang trong một nỗ lực tăng cường nhân lực đã quyết định thu hút các thực tập sinh y khoa và sinh viên y khoa năm cuối đến tuyến đầu COVID-19 với mức thù lao ít ỏi từ 50 đến 100 đô la một tháng. Thậm chí ở một số bang, chính phủ đã không cấp mặt nạ hoặc chất khử trùng, khiến cho người lao động gặp nhiều rủi ro. Ấn Độ đã ghi nhận hơn 26 triệu ca nhiễm COVID-19, con số cao thứ 2 sau Mỹ, sau khi có sự gia tăng lớn ở các vùng nông thôn, hơn 2/3 trong số 1,37 tỷ dân của đất nước này sinh sống. Theo Sputnik News, một vụ phun trào bùng nổ đã xảy ra ở núi lửa ở đảo Risking thuộc quần đảo Algeria, Alaska của Mỹ vào thứ Tư ngày 26 tháng 5 vào lúc 21 giờ 04 phút theo giờ địa phương. Đài quan sát núi lửa Alaska AVO đã nâng mã màu báo động lên màu cam, trong khi Cục Khảo sát Địa chất Hoa Kỳ USGS đã ban hành màu đỏ trong bối cảnh vụ phun trào. Vụ phun trào kéo dài vài phút với ngọn núi lửa phun tro bụi cao 4.500 m lên bầu trời, theo Arturay của Trung tâm Tư vấn tro núi lửa VAAC. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FBNC.